Bạn ơi, đã bao giờ bạn nhìn vào đôi mắt to tròn, đến láy của một chú hai cậu chưa? Nhìn chúng hiện khô à? Cái dáng vẻ ú nữ ú nan, lạch bạch trên càn trông thật vụng về, đáng yêu làm sao. Chúng ta thường thấy chúng trên TV, nằm dài sưởi nắng trên những bãi đá bỏ băng trắng xóa. Thấy chúng nó, mình chỉ muốn chạy lại ôm một cái chỗ đã thôi. Gương mặt chúng lúc nào cũng như đang mỉm cười, một nụ cười ngây thơ, trong sáng, khiến lòng mình cũng vui lây. Chúng giống như những đứa trẻ to xác của đại dương vậy đó. Nhưng mà nè, đằng sau cái vẻ ngoài dễ thương đó là cả một thế giới bí ẩn, một thế giới âm thanh đầy mê hoặc. Thật đó, đừng để vẻ ngoài đáng yêu đó đánh lừa nha. Loài vật tưởng chừng như chỉ biết kêu oang oang đơn giản này lại sở hữu một khả năng cực kỳ đặc biệt. Một khả năng mà khi tôi biết được, tôi đã phải wow lên một tiếng vì quá bất ngờ và thú vị. Bạn có tin không? Khi lần sâu xuống lòng đại dương bao la, những chú hai cậu hiền lành này lại biến thành những nghệ sĩ thực thụ. Chúng không chỉ kêu, chúng hát. Đúng vậy, bạn không nghe lắm đâu. Chúng cất lên những giai điệu phức tạp, những bản tình ca đầy cảm xúc, những khúc tráng cả vừa ma mị, vừa hùng vĩ. Một thế giới âm nhạc hoàn toàn khác biệt, vượt xa sức tưởng tượng của chúng ta. Hãy thử tưởng tượng xem. Để hiểu được tiếng hát của hai cậu, trước hết chúng ta phải hiểu về ngôi nhà của chúng. Mái nhà của chúng không phải là 4 bức tường bê tông, mà là cả một đại dương mênh mông, rộng lớn vùng biển Bắc Cực lạnh giá, với băng trôi trắng xóa vùng ôn đồi ấm áp với bồ cát trải dài. Chúng là những kẻ lượng cư tài ba lạch bạch, vụng về trên càn vũ công uyển chuyển, thanh thoát dưới nước. Cơ thể hình ngư lôi lớp mồ dày, giúp giữ ấm lướt đi trong nước nhẹ nhàng. Nhìn chúng bơi lội mà thấy mê luôn đó. Cuộc sống dưới nước là một bức tranh hoàn toàn khác, trên càn chậm chạp. Dưới nước, kẻ săn mồi thường hằng, đôi mắt to tròn, giúp nhìn trong ánh sáng yếu. Boria mép nhạy bén như radar, nín thở rất lâu, có loài cả tiếng đồng hồ, lẫn sâu hàng trăm mét. Thế giới khắc nghiệt nhưng đầy tự do. Môi trường này là sân khấu cho màn trình diễn âm nhạc, âm thanh truyền nhanh hơn và xa hơn trong nước. Tiếng hát của hai cậu vang vọng hàng cây số dưới lòng đại dương, khả năng ca hát tiến hóa đáng kinh ngạc. Bạn có thắc mắc làm thế nào mà một sinh vật trông có vẻ đơn giản như hai cậu lại có thể tạo ra những âm thanh phức tạp như vậy không? Tôi cũng tò mò lắm. Bí mật nằm ở cấu trúc sinh học đặc biệt của chúng. Không giống như con người chúng ta cần mở miệng để hát, hai cậu có thể tạo ra âm thanh ngay cả khi miệng chúng ngấm chặt. Chúng làm điều đó bằng cách luân chuyển không khí qua lại giữa phổi và các túi khí đặc biệt trong cổ họng. Quá trình này tạo ra sự rung động trong thanh quan, và từ đó, những giai điệu kỳ diệu được cất lên, giống như một nhạc công thời sáo vậy đó, nhưng nhạc cụ chính là cơ thể của chúng. Điều đáng kinh ngạc hơn nữa là sự đa dạng trong giọng hát của chúng. Mỗi loài hai cậu lại có một phong cách âm nhạc riêng, ví dụ như hai cậu Weddell ở Nam Cực. Chúng được mệnh danh là những nghệ sĩ nhạc điện tử của đại dương, cao vút tiếng rít tiếng huýt sáo. Ngược lại, hai cậu Row ở Bắc Cực lại có giọng hát trầm ấm du dương kéo dài và biến đổi phức tạp. Sự khác biệt này không chỉ do cấu trúc cơ thể mà còn do môi trường sống và mục đích giao tiếp của từng loài. Quá trình này không hề đơn giản. Để tạo ra một bài hát hoàn chỉnh, hai cậu phải kiểm soát hơi thở một cách cực kỳ điêu luyện. Chúng điều chỉnh áp suất không khí độ căng của dây thanh âm, hình dạng của các túi khí để tạo ra những nốt nhạc có cao độ, trưởng độ âm sắc khác nhau. Nó đòi hỏi sự phối hợp nhịp nhàng của cả một hệ thống phức tạp trong cơ thể. Nếu bạn từng nghe một vở opera, bạn sẽ hiểu cảm giác choáng ngợp trước giọng hát đầy nội lực, kỹ thuật và cảm xúc của các ca sĩ. Giọng hát của họ có thể lấp đầy cả một nhà hát rộng lớn, có thể khiến bạn khóc, khiến bạn cười, khiến bạn rung động. Bây giờ, hãy mang cảm giác đó xuống đáy đại dương. Sân khấu là làn nước xanh thẳm, khán giả là những ran san hô, những đàn cá tung tăng, và diva chính là những chú hải cẩu. Khi chúng cất lên tiếng hát, cả không gian dường như lặng lại. Những giai điệu của chúng có đủ mọi cung bạc cảm xúc, y hệt như một vở opera kinh điển vậy. Tại sao tôi lại ví chúng như những ca sĩ opera? Bởi vì sự phức tạp và tính nghệ thuật trong tiếng hát của chúng. Đó không phải là những tiếng kêu đơn điệu, lặp đi lặp lại. Một bài hát của hai cậu có thể kéo dài vài phút, với cấu trúc rõ ràng, có đoạn mở đầu, đoạn phát triển, điệp khúc và đoạn kết. Chúng sử dụng các kỹ thuật luyện, láy, trill, rừng giống, một cách điêu luyện. Âm nhạc của hai cậu không chỉ để trình diễn nó là ngôn ngữ, là công cụ để chúng kể những câu chuyện của cuộc đời mình. Câu chuyện quan trọng nhất có lẽ là câu chuyện tình yêu. Vào mùa sinh sản đại dương biến thành một sân khấu hẹn hò khổng lồ, những con hải cẩu đực sẽ cất lên những bản tình ca hay nhất phức tạp nhất để thu hút con cái. Mỗi bài hát là một lời tỏ tình, một sự phô diễn sức mạnh và sức khỏe. Con cái sẽ lắng nghe rất kỹ chậm điểm từng bài hát.
Con đực nào có bài hát độc đáo nhất, phức tạp nhất, dài nhất sẽ được xem là bạn tình tiềm năng nhất. Âm nhạc ở đây chính là thước đo của sự quyến rũ. Có một câu chuyện rất thú vị về hai cẩu cảng. Các nhà khoa học quan sát thấy những con đực thường tụ tập tại một khu vực dưới nước, được gọi là sàn đầu âm nhạc. Tại đây, chúng sẽ thấy nhau hát để khoe giống. Con nào hát hay hơn, to hơn sẽ chiếm được vị trí trung tâm nơi dễ thu hút con cái nhất. Cứ như một cuộc thi rập Việt dưới nước vậy đó. Chúng dùng âm nhạc để cạnh tranh. Những giai điệu tuyệt vời mà chúng ta vừa khám phá, những bản opera đầy cảm xúc dưới đáy biển, đang đứng trước một nguy cơ rất lớn. Ngôi nhà của những ca sĩ tài ba này, đại dương xanh thẳm, đang bị đe dọa từng ngày, từng giờ. Ô nhiễm tiếng ồn từ tàu bè, từ các hoạt động thăm dò dầu khí đang làm át đi tiếng hát của chúng. Bạn thử tưởng tượng đang cố gắng nói chuyện với người yêu trong một vũ trường ồn ào xem khó chịu đến mức nào. Hai cậu cũng đang phải đối mặt với tình trạng đó mỗi ngày. Âm thanh của chúng bị át đi, khiến chúng không thể giao tiếp, không thể tìm bạn tình. Chưa hết, rác thải nhựa biến đổi khí hậu làm tan băng ở hai cục ô nhiễm nguồn nước. Tất cả đang hủy hoại môi trường sống của chúng. Nhưng bạn ơi, đừng bi quan. Mọi người chúng ta đều có thể góp một tay để bảo vệ những diva của đại dương. Hành động không cần phải là cái gì đó quá to tát đâu. Giảm thiểu sử dụng đồ nhựa một lần, phân loại rác thải đúng cách, tiết kiệm năng lượng để chống lại biến đổi khí hậu. Hãy lan tỏa câu chuyện về tiếng hát của hai cậu. Visual emphasis. Một chú hải cẩu bị vướng vào một mảnh lưới đánh cá bị bỏ lại.